Vụ hai thi thể trong chiếc thùng bê tông. Nữ chủ mưu khai rằng đổ bê tông với mục đích là bảo quản chứ không phải là mục đích phi tang. Ngày hôm nay ngày 25 tháng 6, thì Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 4 bị cáo trong vụ án giết người đổ bê tông từng gây chấn động dư luận xảy ra tại huyện Bầu Bàng vào hơn một năm trước đó. Bảy giờ sáng, rất đông phóng viên báo chí cũng như những người có liên quan đã có mặt tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương để làm thủ tục vào tham dự phiên tòa. Cơ quan chức năng kiểm tra kỹ lưỡng để đảm bảo an ninh để cho phiên tòa được diễn ra một cách minh bạch. Dù được thông báo là xét xử công khai, nhưng rất nhiều người thân của các nạn nhân, người dân thì không được vào. Và chỉ có những ai có giấy triệu tập của Tòa án Nhân dân thì mới được vào tham dự phiên tòa xét xử. Và dự kiến báo chí cũng chỉ được tác nghiệp tại phòng riêng. 4 bị cáo bao gồm Phạm Thị Thiên Hà, 32 tuổi, ngụ ở quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh; Trịnh Thị Hồng Hoa, 67 tuổi, là mẹ của Thiên Hà; Lê Ngọc Phương Thảo, 30 tuổi, quê ở Tiền Giang; và Nguyễn Ngọc Tâm Huyền, 40 tuổi, quê ở Quảng Ngãi. Và trong đó thì bị cáo Thiên Hà được xác định là người cầm đầu, bị truy tố về tội giết người, và 3 bị cáo còn lại bị truy tố về tội giết người và tội không tố giác tội phạm. Và phiên tòa được xét xử công khai, hàng chục các nhân chứng và người có nghĩa vụ liên quan đã được triệu tập. Và hai nạn nhân là anh Trần Đức Linh, 50 tuổi, quê ở Nghệ An, và anh Trần Chí Thành, 27 tuổi, ngụ ở thành phố Hồ Chí Minh. Đúng 8 giờ, lần lượt các bị cáo được dẫn đến tòa, và chủ mưu Phạm Thị Thiên Hà đi một xe riêng, còn 3 bị cáo còn lại thì được áp giải trong một chiếc xe. Bị cáo Trịnh Thị Hồng Hoa chính là mẹ của Phạm Thị Thiên Hà, chân đi không vững, và được các cán bộ công an dìu đến phòng xử án. Và có mặt trước phòng xử thì người thân của các nạn nhân ôm di ảnh và mong muốn có một bản án công bằng cho những người thân đã mất của mình. Đúng 8 giờ 10 phút thì các bị cáo được đưa vào phòng xét xử. Và trước phiên xét xử thì các luật sư bào chữa cho 4 bị cáo cũng hỏi thăm sức khỏe, tình trạng của các bị cáo. Và bị cáo Lê Ngọc Phương Thảo, 30 tuổi, rất vui vẻ chào hỏi các luật sư. Đúng 9 giờ, vì lý do phòng xử án rất chật, báo chí được hội đồng xét xử bố trí một căn phòng riêng và được theo dõi qua màn hình TV. Các nữ bị cáo cũng lần lượt khai rõ các lý lịch và tất cả đều đồng ý cho các luật sư bào chữa cho mình. Riêng bị cáo Tâm Huyền có đến 4 luật sư bào chữa, gồm một luật sư chỉ định và 3 luật sư được gia đình nhờ hỗ trợ. Và nữ bị cáo Huyền cũng là người đã có gia đình giống như bị cáo Hòa. Và nữ chủ mưu Phạm Thị Thiên Hà cũng có thêm luật sư bào chữa. Và tất cả đều bị truy tố về tội giết người, với khung hình phạt cao nhất lên đến là tử hình. 9 giờ 15 phút thì phần làm thủ tục kết thúc. Hội đồng xét xử bắt đầu chuyển qua phần xét hỏi. Vì lý do sức khỏe nên bị cáo Trịnh Thị Hồng Hoa được hội đồng xét xử cho ngồi để trả lời trong lúc xử vụ án giết người che giấu tội phạm và không tố giác tội phạm do Phạm Thị Thiên Hà cùng đồng phạm thực hiện. Ngoài các bị cáo thì những người thân đại diện hợp pháp của hai nạn nhân là anh Linh và anh Thành cũng đến tham dự phiên tòa, và một số nhân chứng cũng được tòa triệu tập để làm rõ một số vấn đề liên quan đến vụ án. Đúng 9 giờ 30 phút thì Viện Kiểm sát đọc bản cáo trạng, thông tin chi tiết về hành trình gây án của chủ mưu Phạm Thị Thiên Hà cùng với 3 đồng phạm. Và theo đó thì cả Hà và Thảo đều đã tốt nghiệp đại học. Hà đã từng đi du học nước ngoài, và riêng bị cáo Huyền nguyên là thạc sĩ, giảng dạy tại một trường đại học lớn ở thành phố Hồ Chí Minh. 10 giờ 15 phút, hội đồng xét xử hỏi nữ chủ mưu Phạm Thị Thiên Hà. Bị cáo cho biết có 5 ý kiến cụ thể như sau. Thứ nhất, khi phạm nhân Linh, tức ông Trần Đức Linh, bỏ trốn ra ngoài, thì do Linh không làm chủ được và muốn Linh bình tĩnh nên mới tát Linh để không làm ảnh hưởng đến người khác, chứ không có chủ ý là giết Linh. Điều thứ hai là tôi không phi tang xác của Linh. Tôi chỉ đưa xác Linh từ Vũng Tàu về nhà với mong muốn cứu Linh, và đến khi phân hủy thì tôi mới bỏ xác Linh đi. Điều thứ ba thì tôi không đồng ý với việc tôi giết Thành là do quỷ sa tăng nhập, bởi vì Thành có quá nhiều tật xấu. Chúng tôi đã khuyên can nhưng Thành không từ bỏ và chẳng khác nào cầm thú, và ra ngoài xã hội sẽ làm hại rất nhiều người nên mới lên kế hoạch giết Thành. Điều thứ tư, trong tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự, tôi không đồng ý việc giết người trong tình trạng không có sức khỏe. Tôi khẳng định rằng tôi không giết Linh. Còn Thành thì vẫn còn rất khỏe, tuy tị cốc nhưng vẫn ăn uống bình thường, và Thành vẫn khẳng kháng được. Chúng tôi là phụ nữ, sức khỏe yếu nên mới bàn bạc kế hoạch để giết Thành. Điều thứ năm, tôi không đồng ý với việc mẹ tôi tội giết người, bởi mọi người làm theo tôi
và mẹ tôi không đụng tay chân vào, và không bàn bạc thì không có đủ cơ sở để nói mẹ tôi giết người. Bị cáo Hòa cũng giải thích việc tu tập ở Tịnh Cốc, không ăn không uống, ít nhất là 14 ngày trở lên. Và bị cáo chính là người châm cứu cho tất cả mọi người, và nghỉ ngơi một thời gian thì mới bắt đầu Tịnh Cốc. Và hội đồng xét xử hỏi ai là người nghĩ ra Tịnh Cốc này, thì bị cáo Hà nói rằng cho biết chính mình đã nghĩ ra. Và bị cáo Hà cũng là người cho biết khi di chuyển đến Vũng Tàu và tu luyện ở Bình Dương thì bị cáo Hà đã cho mọi người hút thuốc, uống rượu trong vòng 1 tháng. Bởi theo bị cáo Hà, khi uống vào một lượng nhất định để theo dõi phản ứng của mọi người có tỉnh táo hay không để bị cáo giải trừ. Và đây là điều trong quá trình tu luyện nên rất khó có thể giải thích rõ tại đây, bị cáo Hà nói trước tòa. Đúng 10 giờ 30 phút thì bị cáo Hà cho biết Linh nhảy lầu và có ý định bỏ trốn. Bị cáo Hà chỉ muốn cho Linh bình tĩnh lại vì sợ ảnh hưởng đến những người xung quanh khi Linh liên tục la hét. Và sau đó thì bị cáo cùng Thành đưa Linh lên phòng và bị cáo có tát Linh vài cái. Và Linh cũng đã bình tĩnh lại và nói chuyện lại với bị cáo. Và sức khỏe lúc đó thì Linh cũng yếu vì Linh đã không ăn trên 10 ngày. Vậy thì Linh chết bằng cách nào? Hội đồng xét xử hỏi Thiên Hà. Hà mới cho biết rằng trước khi vào Tịnh Cốc thì bị cáo đã giải thích rõ cho mọi người. Bởi theo bị cáo, việc Tịnh Cốc như thế này thì không phải ai cũng làm được. Bị cáo cũng đã nói phải giữ vững được tâm lý. Việc không ăn không uống nhiều ngày không hề đơn giản. Và bị cáo nghĩ rằng bị cáo Linh chết là do sự kiên định không đủ và không thực tu. Và bị cáo nghĩ không ai tác động đến cái chết của Linh. Bị cáo có tát Linh 2 cái nhưng nó không đủ để Linh chết. Và riêng Thành có đánh cùi trỏ vào người Linh, bị cáo Hà nói thêm. Hội đồng xét xử hỏi cho biết theo kết quả giám định có tác động bị đánh vào người. Hội đồng xét xử hỏi tiếp về cái chết của Linh. Bị cáo không hiểu vì sao Linh chết. Vì Linh đi cùng nên bị cáo quyết định đưa Linh về nhà. Bị cáo bật máy lạnh ở 16 độ C để xác chết không phân hủy và thông báo cho mọi người biết. Và trong quá trình di chuyển về lại Bình Dương, Thành có nói chôn xác ở một bãi cát nào đó nhưng bị cáo không đồng ý và quyết đưa Linh về nhà. Và khoảng thời gian này thì bị cáo vẫn nghĩ Linh chết lâm sàng. Bị cáo có thể giúp Linh sống lại nên bị cáo vẫn trải chiếu và để xác Linh và theo dõi tại nhà, bị cáo Hà nói. Bị cáo cũng cho biết sau 2 ngày ở Vũng Tàu thì đưa xác Linh về nhà. Tuy nhiên để ở nhà thì không thấy Linh phục hồi và bốc mùi hôi thối nên bị cáo mới cho xác Linh vào thùng nhựa. Và khi ở thùng nhựa thì bị cáo vẫn hy vọng Linh sống lại nên chưa đổ bê tông liền, bị cáo Hà rành mạch nói trước tòa. 10 giờ 45 phút, bị cáo Hà tiếp tục kể lại hành vi phạm tội. Khi bỏ Linh vào thùng thì bị cáo có nhờ Thành và Thảo phun keo và quấn chặt nắp thùng, chứ bị cáo không đổ bê tông vào thùng. Bị cáo Thành và bị cáo Thảo đổ bê tông với mục đích bảo quản chứ không phải là phi tang. Sau đó thì bị cáo tiếp tục Tịnh Cốc, còn những bị cáo còn lại nghỉ ngơi đọc sách. Việc ăn uống thì Thảo đi mua. Tòa tiếp tục xét hỏi bị cáo Hà. Bị cáo thuê nhà nhưng tại sao lại phủ bạt xanh? Bị cáo Hà đáp rằng khi bị cáo tu ẩn giật thì bị cáo không muốn tiếp xúc với mọi người xung quanh và không muốn ai biết. Hơn nữa không muốn bị ảnh hưởng từ bên ngoài. Tuy nhiên việc chơi bạc lại bị mọi người rất chú ý. Tòa tiếp tục hỏi về lý do phạm nhân Thành bị sát hại. Lý do gì bị cáo muốn giết Thành? Thiên Hà đáp rằng Thành là người nhỏ tuổi nhất, khá tế nhị và rất hiền lành. Khi người nào có vấn đề gì về tâm tính thì chia sẻ ra để mọi người nghe rõ. Và bị cáo thấy Thành còn thanh niên nên không tránh khỏi dục vọng. Vì vậy bị cáo muốn Thành từ bỏ dục vọng. Tuy nhiên thì trong quá trình Tịnh Cốc, Thành vẫn tiếp tục thể hiện sự dục vọng của mình như nhìn người khác ngủ và tắm với ánh mắt rất khác lạ. Thậm chí muốn quan hệ tình dục với Thảo và Huyền. Bị cáo và các bị cáo khác đã nhiều lần khuyên Thành và Thành cũng nhận ra sai nhưng vẫn không thay đổi được. 10 giờ 56 phút thì theo bị cáo Hà đã chuẩn bị rất nhiều dụng cụ để cố giết Thành, gồm 2 dây thòng lọng siết tay khi nạn nhân thò tay ra cửa sổ, 1 dây thòng lọng siết cổ, bình ắc quy trích điện. Bị cáo khai có 2 lần trích điện để cho nạn nhân Thành tử vong. Và sau khi thấy Thành có hành vi thú tính và có ý định hại chúng tôi nên chúng tôi quyết định giết Thành. Mọi quyết định là do bị cáo nói và các bị cáo còn lại đồng ý và không nói gì. Rồi sau đó thì bị cáo mua 3 cái trích điện, bình ắc quy, dây thòng lọng. Bị cáo xác định là giết Thành và có thể Thành sẽ phản kháng và giết chúng tôi nên tôi chuẩn bị rất đầy đủ dụng cụ và tâm thế. Bị cáo là người trực tiếp dùng dây thòng lọng siết chặt tay đến khi nạn nhân không cử động nữa, rồi trích dòng điện 220V. Sau đó thì dùng dây siết cổ đến khi Thành bất tỉnh.
Và để đảm bảo nạn nhân chết thì bị cáo tiếp tục dùng điện trích thêm vài lần nữa cho đến khi nạn nhân tử vong. 11 giờ 15 phút thì bị cáo Hà tiếp tục trả lời hội đồng xét xử và bị cáo cho biết từ lúc Thành chết cho đến khi bị cáo rời đi là khoảng 10 ngày. Bởi ngôi nhà đó có rất nhiều ký ức với Thành mà bị cáo không muốn nhớ tới, và căn nhà cũng bốc mùi hôi thối, gây ảnh hưởng nên bị cáo và mọi người quyết định rời đi. Sau đó thì bị cáo đưa mọi người ra khách sạn ở Bình Dương và ở tại khách sạn này gần 2 tháng thì mới bị bắt giữ. Và trong khoảng thời gian ở khách sạn, bị cáo và mọi người vẫn tiếp tục tu luyện, hồi phục lại sức khỏe, và bị cáo không có ý định bỏ trốn. Bị cáo muốn giải thích đó chỉ là phản xạ tự nhiên của bị cáo, lên xe và rời đi chứ không có chủ đích bỏ trốn, bị cáo Hà nói. Và có rất nhiều tài sản bị cáo để lại, bị cáo không nhớ hết được, và giá trị vàng khoảng 500 triệu, còn tiền mặt khoảng 300 triệu đồng, Hà khai trước tòa. 11 giờ 25 phút thì tòa tuyên bố tạm ngừng và phiên xét xử sẽ tiếp tục diễn ra vào 14 giờ chiều cùng ngày.